Sát Các tính tình nóng này nên vừa nghe Vô Tình nói thì liền lên tiếng đe dọa, nhưng Đa Đồ thì mặt mũi liền trao lại cảm tỏ ý đề phòng. Không thấy quan tài thì há chi ta phải đổ lệ chứ. Vừa nói Vô Tình vừa khởi động ỷ vân tọa rít lên ken két, tung mình lên cao. Vô Tình đã chính thức phát động cuộc tấn công đột kích trực diện vào đám người Đa Đồ. Chính các ngươi đã lựa chọn cái chết, hôm nay tất cả các ngươi không ai có thể toàn mạng mà rời khỏi đây. ỷ vân tọa vừa lên giữa chừng không thì hàng loạt ám khí liền được phóng ra như mưa hướng vào đám người bên dưới. Chu Bá Vũ thấy vậy thì cũng sợ mất phần, lập tức cầm băng phong kiếm cùng sấn lên. Nói về ám khí thì Vô Tình nhiều không đếm xuể, đám lâu la xếp hàng đứng sau đám cửu binh vệ lập tức mất mạng, còn 5 tên đầu sỏ thì cũng cuống cuồng lui đi tránh né. Ngay khi những âm thanh sống động cất lên từ cổng chào thì một thân hình nhanh như ma sói xuất hiện bên trên vách đá dựng đứng của Vô Thượng Đình. Một người mang bản chất của sói đầu đàn, máu của anh ta đặc biệt nóng nhưng người ta lại gọi là Lãnh Huyết. Anh ta là kẻ dũng cảm nhất trong những kẻ dũng cảm vì anh ta luôn là người đầu tiên sẵn sàng hy sinh vì bằng hữu. Anh ta coi trọng mạng người và công lý hơn bất kỳ ai trong lực lượng thực thi pháp luật. Hóa ra Vô Tình và Chu Bá Vũ tạo ra vụ gây rối ở cổng chính chỉ là để đánh lạc hướng dư luận. Mục đích và trọng trách quan trọng nhất là đột nhập vào sâu bên trong cấm địa đã được chất gọn gàng lên vai của Lãnh Huyết. Sau một hồi bay lượn trên vách đá, Lãnh Huyết đã đặt chân được vào bên trong của Vô Thượng Đình. Chưa có một ai ở Trung Nguyên từng đặt chân đến nơi này nên đường đi lối lại bên trong tòa kiến trúc này vẫn là một ẩn số. Những sát thủ trong vụ ám sát Sái Kinh đều có thể xuất phát từ nơi này. Thân thủ của ta và Chu huynh không bằng đệ, hơn nữa ám hồn trong tay của đệ thuận lợi hơn trong việc phá hủy xiềng xích. Khi lọt được vào bên trong đệ hãy bình tĩnh, không được để cảm xúc chi phối. Chắc chắn bên trong sẽ có rất nhiều cạm bẫy, đệ hãy kiểm tra cẩn thận trước khi tiếp cận bất cứ mục tiêu nào. Việc để anh ta đi là vì Lãnh Huyết có nhiều phẩm chất để thực hiện phi vụ thành công, nhưng Lãnh Huyết có điểm yếu là nhiệt tình nhưng hay nóng vội nên Vô Tình phải dặn dò kỹ lưỡng. Với trực giác và khứu giác nhạy bén hiếm có khó tìm, hai người Chu Bá Vũ và Vô Tình tin rằng Lãnh Huyết sẽ thuận lợi trong việc lẩn tránh và giải cứu những người bị bắt. Sau một thoáng tĩnh tâm và quan sát, Lãnh Huyết đã phóng người đi vào sâu bên trong Vô Thượng Đình. Anh ta nhẹ nhàng lần khuất như bóng ma sau các góc khuất, né tránh những chốt tuần tra. Những tầng lầu ở đây có lối sắp xếp thật kỳ lạ, nó cao thấp lồi lõm làm cho người ta không phân định được là mình đang ở đâu. Ta phải thật sự bình tĩnh, nếu không việc đi lạc quá lâu sẽ rất dễ làm lộ hành tung. Đúng rồi, để loại bỏ những suy nghĩ vớ vẩn này thì từ bây giờ ta không còn là Lãnh Huyết nữa, mà ta hãy là một con sói hoang đang dạo chơi trong rừng rậm. Ngay khi vừa nhập tâm, Lãnh Huyết đã nghe và cảm nhận thấy những điều mà con người không bao giờ có thể cảm thấy được. Bạn của tôi, cậu ấy đang bị thương, cậu ấy đang than khóc một cách khổ sở nơi rừng hoang. Chợt Lãnh Huyết ngẩng nhanh đầu lên, anh ta đã cảm nhận được sự hiện diện của Ân Thừa Phong trong tâm trí của mình. Huynh ấy vẫn còn sống, chỉ ít thì vẫn còn huynh ấy sống sót. Đôi chân của Lãnh Huyết lập tức phóng nhanh đi như bay. Lãnh Huyết lúc này không di chuyển theo trí nhớ mà là theo bản năng của một con thú săn mồi. Tâm trí con người mới có thể làm cho người ta lạc đường, còn trực giác thì không. Sau một hồi lòng vòng thì cuối cùng Lãnh Huyết cũng đã đứng trước một lối vào mật đạo. Mùi máu tanh nồng nặc và tiếng rên rỉ là được phát ra từ bên trong hầm thất này. Mật đạo ẩn chứa nhiều nguy cơ, nhưng vì mong muốn giải cứu huynh đệ của mình, giờ đây Lãnh Huyết chỉ còn cách là phải bước vào. Mật đạo nhỏ hẹp chỉ có một lối đi, nếu như bị vây hãm thì sẽ khó có đường thoát. Lãnh Huyết di chuyển chậm rãi thận trọng, một tay anh ta nắm chặt cán của ám hồn. Bầu không gian tĩnh lặng đột nhiên bị xé toang bởi một tiếng kim khí vang lên. Tiếng kim khí này được phát ra từ sợi dây xích to bằng bắp bả. Tiếng kim loại bị kéo lê vang lên không ngớt vì người mang theo nó bắt đầu di chuyển. Từ trong bóng tối dần hiện ra một bóng người, không phải là cạm bẫy trùng trùng, không có thiên binh vạn mã bùa vây, nhưng Lãnh Huyết vẫn cảm thấy lạnh người. Nguồn cơn của sự kinh hãi đó chính là do con ác huyền trước mặt của anh ta gây ra. Cuộc ác chiến giữa sói thành tinh và ác huyền có lẽ là điều không thể tránh khỏi. Truy Mệnh trong lúc nhập vai anh hùng cứu mỹ nhân đã lỡ chân rơi vào cửa tử. Với một kiếm này của Lâm Hủ thì chắc chắn rằng anh ta sẽ quên hết lối về. Việc cố gắng bảo vệ Đường Nựu là đúng lắm chứ, nhưng trong thời điểm kiệt quệ sức lực thì Truy Mệnh không có một cái cửa gì trước Lâm Hủ cả. Khi mũi kiếm chỉ còn cách yết hầu của Truy Mệnh một thốn thì nó bỗng nhiên dừng lại. Trước khi chết hãy nói cho ta biết ngươi đã dùng quỷ kế gì để cắt đuôi được sự đeo bám của ta khi ở bờ suối đó. Chả có gì là bí ẩn cả, thực ra tôi đã may mắn khi anh đã bỏ đi trước lúc tôi kiệt sức và rơi xuống đất. Nếu không có đủ bản lĩnh và sự tinh quái cần thiết thì không phải ai cũng dám đặt cược tính mạng của mình trong tình huống đó. Ngươi rất giỏi vì rốt cuộc cũng đã đánh lừa được ta. Thì ra Lâm Hủ chưa xuống tay vì còn cay cú thời khắc để sổng Truy Mệnh bên bờ suối. Hắn ta dừng kiếm là vì muốn biết rõ đầu đuôi sự việc. Vậy tại sao ngươi vừa có cơ hội tốt hơn để tẩu thoát mà lại không chịu trốn đi?
lại còn đa sự phá hỏng chuyện tốt của hai bọn ta chứ. Ngươi thực sự là một anh hùng can đảm hay chỉ là một kẻ điên nhiều chuyện? Là kẻ ngốc hay là anh hùng ư? Ta trước nay chưa bao giờ sợ cái chết, dù cho chỉ còn một chút sức tàn thì khi gặp chuyện tào lao ta đều đứng ra bênh vực kẻ cô thế. Ngươi đúng thật là kẻ anh hùng nhiều chuyện đến mức đi cứu một người không những không hề có quan hệ gì mà còn là tử địch của mình. Ta đã thua mưu lược và ý chí quật cường của một người xứng đáng là anh hùng. Lâm Hủ tán dương Truy Mệnh chưa hết câu thì sống lưng của y đã truyền đến một cảm giác mát lạnh bạc hà. Chỉ vì cảm khái khí độ anh hùng của Truy Mệnh mà Lâm Hủ đã đánh mất đi đường sống của mình. Người vừa cắt đứt bó dây thần kinh trên xương sống của Lâm Hủ không ai khác chính là Đường Nụ. Đồ dã thú đội lốt người chết là đáng lắm không có oan đâu. Do vẫn còn cay cú pha đập chậu cướp hoa vừa rồi nên Đường Nụ ra tay với Lâm Hủ không dính một chút lưu tình nào. Đường Nụ hồi tỉnh nhanh như vậy cũng là nhờ vào Truy Mệnh cả đấy. Thì ra lúc Truy Mệnh bị đá văng trúng và Đường Nụ đang nằm trên đất, anh ta đã nhanh tay giải huyệt cho Đường Nụ. Truy Mệnh sau đó cố giãy để kéo dài thời gian cho Đường Nụ hồi phục. Kết quả là cô ta đã không làm cho anh phải thất vọng. Ôi vậy là cô nương đây lại cứu tôi thêm một lần nữa. Ân nghĩa xếp chồng như vậy làm sao tôi báo đáp cho kịp được đây? Để có thể chuyển bại thành thắng, ngoài sự may mắn và số hưởng ra thì mấu chốt quan trọng nhất chính là lòng tin. Truy Mệnh đã hết sức sáng suốt khi trong thời khắc quan trọng nhất đã đặt hết niềm tin vào phụ nữ. Đặc biệt cô ấy lại khá kháu khỉnh. Ô tê á, làm sao nhà ngươi biết ta có thể cứu ngươi kịp thời? Mà cho dù ta có thể cứu được ngươi đi chăng nữa thì lấy gì đảm bảo là ta sẽ cứu ngươi? Những gì Đường Nụ nói ra tuy hơi chát nhưng lại là sự thật vốn dĩ của thói đời. Phần may mắn ở đây là cho dù Đường Nụ có muốn cứu Truy Mệnh thật, nhưng chỉ cần cô ta hồi phục chậm đi một khắc thôi thì có lẽ Truy Mệnh đã là người thiên cổ. Thực ra tôi cũng không rõ lắm, có thể là do trực giác mà cũng có thể là do tôi. Nói đến đây thì lưỡi của Truy Mệnh như bị vấp phải cần số không thể nói tiếp. Anh ta chợt cảm thấy ngại ngùng, con vẻ mặt thì thộn ra như ngỗng. Thấy thái độ của Truy Mệnh chuyển sang dáng vẻ không còn bình thường làm Đường Nụ cảm thấy chột dạ. Hai mắt của cô ta mở to ra, còn gò má thì bỗng thấy nóng nóng. Ký ức chưa phai về nụ hôn kiểu Pháp mà Truy Mệnh liệm cho cô lúc hắn ta nửa mê nửa tỉnh giờ đây lại ùa về. Chợt nhớ ra bộ dạng của mình lúc này, quần áo thì tơi tả còn da thịt thì phơi ra hứa khiến cô ta cảm thấy thẹn thùng. Ngươi là đồ mặt dày chết tiệt, tên mặt dày bệnh hoạn này, ta biết trong lòng nha ngươi đang nghĩ gì, không được nghĩ đến điều đó nữa, không được nhìn nữa, hãy quay đi nơi khác và nhắm mắt lại cho ta, nếu không ta sẽ giết ngươi ngay bây giờ. Để che giấu cảm xúc đang dạo dực thăng hoa một cách mất kiểm soát này, Đường Nụ chỉ còn cách là la lối om sòm kèm theo những lời đe dọa đầy bạo lực. Nhưng không hiểu là Đường Nụ đang xấu hổ thật hay vì tức giận mà môi má của cô ta lại ửng hồng căng mọng lên hơn. Pha trổ mã này của Đường Nụ đương nhiên là làm cho người đối diện không cảm thấy say mê không được. Sao lại có thể giống đến như vậy? Biểu lộ của cô ta khi xấu hổ sao lại có thể giống cô ấy đến vậy cơ chứ? To be continued.